Chào các bạn, cảm ơn các bạn đã xem video trên kênh YouTube của mình. Hôm nay, mình trình bày nội dung trắc nghiệm lịch sử lớp 9 nha. Các bạn hãy đăng ký kênh, like kênh và share video giúp mình. Chúc các bạn có nhiều sức khỏe và thành công. Cảm ơn bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like
và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn.
Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn xem nội dung trắc nghiệm trên bài giảng. Nếu các bạn muốn xem nội dung nào hãy bình luận bên dưới cho mình biết. Mình sẽ làm cho các bạn. Nếu các bạn muốn nhận file bài trắc nghiệm cho tiện làm bài, các bạn hãy bình luận địa chỉ email bên dưới. Mình sẽ gửi bài cho các bạn. Nhớ bấm đăng ký kênh, like và share kênh giúp mình.
Chân thành cảm ơn các bạn.